Khi eo biển Hormuz bị phong tỏa, vùng biển bên trong sẽ trở thành một vùng biển kín, tức là có nhiều con tàu bị mắc kẹt tại đây. Vậy bao nhiêu con tàu đã bị mắc kẹt ở eo biển Hormuz và có tàu nào của Việt Nam hay không? Tính đến thời điểm mà video này xuất bản, theo dữ liệu từ các tổ chức bảo hiểm hàng hải và các công ty theo dõi vận tải biển, hiện có khoảng 1.000 con tàu đang bị mắc kẹt trong khu vực Vịnh Ba Tư và vùng biển xung quanh eo biển Hormuz. Đây không phải là những con tàu nhỏ, phần lớn chúng là những con tàu thương mại khổng lồ, nhiều chiếc dài hơn 300 mét, cao gần bằng tòa nhà cả chục tầng và có thể chở hàng triệu thùng dầu. Ngoài chở dầu còn có những con tàu chở hàng hóa nữa. Tổng giá trị của số tàu và hàng hóa bị mắc kẹt này ước tính lên đến khoảng 25 tỷ đô la Mỹ. 25 tỷ đô la Mỹ là rất nhiều bởi vì một tàu chở dầu siêu lớn có thể trị giá từ 80 đến 120 triệu đô. Còn lượng dầu ở trên tàu đôi khi là 100 đến 200 triệu đô nữa. Như vậy chỉ cần vài trăm con tàu là tổng giá trị đã lên đến hàng chục tỷ đô la Mỹ. Khi khoảng 1.000 con tàu cùng bị mắc kẹt, tổng giá trị hàng hóa và tàu cộng lại đạt tới 25 tỷ đô la Mỹ là điều hoàn toàn có thể xảy ra, chứ không phải là nói quá ở đây. Trong đó có rất nhiều tàu chở dầu thô, tàu chở khí tự nhiên hóa lỏng, tàu container và tàu chở sản phẩm hóa dầu. Những con tàu này vốn được thiết kế để chạy liên tục giữa Trung Đông và những thị trường tiêu thụ lớn như là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, châu Âu. Thông thường thì hoạt động ở khu vực này có thể nói là cực kỳ nhộn nhịp. Mỗi ngày có hàng chục tàu dầu ra vào Hormuz, các tàu rời cảng Ả Rập Xê Út hoặc Kuwait băng qua eo biển rồi hướng thẳng sang châu Á. Dỡ hàng xong chúng lại quay về để nhận chuyến mới. Chu kỳ đó lặp đi lặp lại liên tục như một dây chuyền khổng lồ. Nhưng mà khi căng thẳng leo thang và nguy cơ tấn công tàu thuyền xuất hiện, toàn bộ dây chuyền đó bị gián đoạn. Nhiều tàu đã chất đầy dầu nhưng không dám rời cảng. Một số tàu đang trên đường đi thì dừng lại ở giữa biển và nhiều tàu khác sẽ phải neo ở ngoài khơi, chờ xem tình hình an ninh có ổn định trở lại hay không. Hơn 1.000 con tàu, thế thì trong 1.000 con tàu này có bao nhiêu con tàu đang chở dầu? Nếu mà chỉ tính riêng tàu chở dầu, con số cũng đủ để khiến người ta phải giật mình. Các dữ liệu theo dõi tàu biển cho thấy hiện có hơn 700 tàu dầu đang ở trong khu vực quanh eo biển Hormuz. Trong số này có hàng trăm tàu chở dầu thô cùng với nhiều tàu chở sản phẩm dầu mỏ và nhiên liệu đã tinh chế. Những con tàu này là những con tàu siêu lớn, dài hơn 300 mét như đã nói và chở khoảng 2 triệu thùng dầu trong một chuyến. Để dễ hình dung, lượng dầu trên một con tàu như vậy đủ để cung cấp nhiên liệu cho cả một quốc gia nhỏ trong nhiều ngày. Khi hàng trăm con tàu như vậy cùng lúc phải dừng lại, hiệu ứng đối với thị trường toàn cầu là rất lớn. Ở Việt Nam thì cảm nhận cực kỳ rõ rồi. Các kho chứa dầu ở vùng vịnh bắt đầu đầy dầu nhanh hơn. Một số quốc gia thậm chí phải giảm sản lượng khai thác vì tàu chở dầu không thể đến nhận hàng, khai thác xong cũng chẳng biết để làm gì. Điều này giống như khi một tuyến đường cao tốc bị tắc, xe tải vẫn tiếp tục chạy ra từ các nhà máy nhưng không thể rời khỏi khu vực. Dần dần, bãi đỗ xe sẽ chật kín, hàng hóa bị dồn ứ và cả hệ thống vận chuyển bắt đầu gặp trục trặc. Trước khi tình hình căng thẳng bùng phát, mỗi ngày có rất nhiều tàu chở dầu đi qua eo biển này. Nhưng các theo dõi gần đây cho thấy lưu lượng tàu thuyền qua tuyến đường này giảm mạnh chưa từng có. Một số thống kê cho thấy lượng tàu chở dầu đi qua eo biển này đã giảm tới 90% so với bình thường. Trong nhiều ngày liên tiếp, chỉ có vài con tàu dám đi qua eo biển. Có thời điểm cả tuyến đường gần như vắng bóng tàu dầu. Điều này không phải vì eo biển bị đóng cửa chính thức theo kiểu là người ta ngăn một cái gì đó ở trên eo biển. Trên lý thuyết thì nó vẫn mở về mặt vật lý. Nhưng trên thực tế, nguy cơ bị tấn công khiến các công ty vận tải không dám mạo hiểm. Một con tàu chở dầu có thể trị giá hàng trăm triệu đô, chưa kể lượng dầu trên tàu cũng có giá trị tương đương. Không một công ty vận tải nào muốn đánh cược cả gia tài của mình trong một khu vực có nguy cơ chiến sự. Vì vậy nên, nhiều tàu chọn cách đứng chờ ngoài khơi thay vì đi tiếp. Một yếu tố quan trọng nữa đó là bảo hiểm. Các tàu thương mại thường phải mua nhiều loại bảo hiểm khác nhau, trong đó có bảo hiểm chiến tranh. Loại bảo hiểm này được thiết kế để bù đắp thiệt hại nếu tàu bị tấn công trong những vùng xung đột. Nhưng khi tình hình quá nguy hiểm, các công ty bảo hiểm có thể từ chối cung cấp dịch vụ và điều đó xảy ra trong trường hợp của eo biển Hormuz. Một số công ty bảo hiểm hàng hải lớn trên thế giới đã thông báo ngừng cung cấp bảo hiểm chiến tranh cho tàu hoạt động trong khu vực Trung Đông. Điều này khiến nhiều tàu vận tải rơi vào tình thế khó xử. Nếu đi qua mà không bảo hiểm thì mọi thiệt hại sẽ do chủ tàu tự chịu. Trong một ngành mà mỗi con tàu đều rất đắt tiền như vậy thì không ai dám chấp nhận. Vì vậy, nhiều công ty quyết định một lần nữa không đi qua eo biển này cho đến khi tình hình ổn định hơn. Một câu hỏi được rất nhiều người Việt Nam quan tâm là liệu có tàu Việt Nam nào đang bị mắc kẹt trong khu vực eo biển Hormuz hay không? Thì theo các thông tin hiện có, chưa có báo cáo chính thức cho thấy tàu treo cờ Việt Nam đang bị mắc kẹt tại eo biển Hormuz. Nhưng đó là riêng khu vực eo biển Hormuz, còn nếu tính cả khu vực Trung Đông thì sao? Tức là một khu vực nó rộng hơn rất là nhiều, gồm những quốc gia Trung Đông khác.
Thì một lần nữa, tính đến thời điểm video này xuất bản, hiện có 17 tàu chở dầu liên quan đến Việt Nam hoạt động tại khu vực Trung Đông, cùng với 213 thuyền viên Việt Nam đang làm việc trên các con tàu này. Điều đáng chú ý là các cơ quan chức năng cho biết tất cả các tàu và thuyền viên đang trong tình trạng an toàn, chưa ghi nhận trường hợp nào gặp nguy hiểm do căng thẳng tại khu vực. Để đảm bảo an toàn, Cơ quan Quản lý Hàng hải Việt Nam đã chủ động theo dõi rất sát tình hình. Các kênh liên lạc với tàu và thuyền viên được duy trì liên tục, đồng thời hệ thống cứu nạn hàng hải cũng sẵn sàng hỗ trợ nếu xảy ra tình huống khẩn cấp. Ở đây thì có một cái cụm từ mà chúng ta cần phải theo dõi, đó là liên quan đến nước này hay là liên quan đến nước kia. Ví dụ, tàu chở dầu liên quan đến Việt Nam, tàu chở dầu liên quan đến Trung Quốc hay là tàu chở dầu liên quan đến Mỹ. Tại sao lại dùng từ là tàu chở dầu liên quan đến các nước như vậy, trong khi không nói rõ là tàu chở dầu treo quốc kỳ của nước nào đó? Bởi vì phần lớn các tàu xuất hiện trong các dữ liệu theo dõi thuộc các đội tàu quốc tế. Nhiều tàu sẽ không treo cờ của một nước nào cụ thể sở hữu, mà nhiều tàu treo cờ của Panama, treo cờ của quần đảo Marshall, treo cờ của Liberia hoặc treo cờ của Malta. Đây là những quốc gia được gọi là cờ thuận tiện, nơi nhiều công ty vận tải đăng ký tàu của mình vì thủ tục dễ dàng hơn. Chúng ta đang nói trong một bức tranh lớn chứ không nói riêng gì về tàu Việt Nam. Thì trong ngành vận tải biển, chuyện tàu của một nước này nhưng mà lại treo cờ của nước khác thực ra nó rất là phổ biến. Nếu nhìn trên các bảng theo dõi tàu biển, bạn sẽ thấy rất nhiều tàu chở dầu, tàu container hay là tàu hàng khổng lồ thì lại treo cờ của Panama, Liberia hay là của quần đảo Marshall. Không phải vì những nơi này họ giàu đâu. Điều thú vị là những con tàu đó có thể thuộc sở hữu của một công ty Nhật Bản, Hy Lạp, Trung Quốc hay thậm chí là châu Âu. Để hiểu vì sao có chuyện này thì chúng ta một lần nữa nói về khái niệm cờ thuận tiện. Nói đơn giản, đó là việc một con tàu đăng ký quốc tịch ở một quốc gia khác không phải nước của chủ tàu. Vì những thủ tục về chi phí rồi là quy định pháp lý, tất cả đều thuận lợi. Trước hết là chi phí vận hành rẻ hơn. Một con tàu chở dầu khổng lồ mỗi ngày có thể tiêu tốn hàng chục nghìn đô la Mỹ chi phí vận hành. Vì vậy các công ty vận tải luôn phải tìm cách giảm chi phí càng nhiều càng tốt. Khi đăng ký tàu ở những quốc gia như Panama hoặc Liberia, phí đăng ký, thuế và nhiều loại chi phí khác thường thấp hơn so với đăng ký ở các nước phát triển. Điều này giúp chủ tàu tiết kiệm được một khoản tiền rất lớn trong suốt vòng đời hoạt động của con tàu. Nó giống như là câu chuyện ngày xưa ở những cái vùng biên giới mà bây giờ không biết còn không. Đấy là chủ xe đăng ký thì đăng ký xe biển của Lào chứ không phải là biển của Việt Nam. Ngoài ra còn có yếu tố quy định lao động linh hoạt hơn. Ở nhiều quốc gia phát triển, luật lao động trên tàu rất chặt chẽ, lương tối thiểu cao, quy định về giờ làm việc rất nghiêm ngặt và yêu cầu phúc lợi cho thủy thủ cũng rất lớn. Nhưng khi treo cờ của một quốc gia thuận tiện thì các quy định thường dễ chịu hơn. Chủ tàu có thể thuê thủy thủ từ nhiều nước khác nhau với chi phí thấp hơn. Ví dụ, một con tàu có thể có thuyền trưởng người Hy Lạp, kỹ sư máy người Ấn Độ và thủy thủ thì lại là người Việt Nam. Một lý do nữa đó là thủ tục hành chính nhanh hơn và đơn giản hơn. Thì ở một số nước, việc đăng ký tàu có thể mất rất nhiều thời gian và phải đáp ứng hàng loạt những tiêu chuẩn phức tạp. Nhưng ở những quốc gia cung cấp cờ thuận tiện, quá trình đăng ký thường rất nhanh. Chỉ cần hoàn tất hồ sơ và đóng phí, con tàu có thể được cấp quốc tịch gần như ngay lập tức. Ngoài ra, còn có yếu tố linh hoạt về pháp lý và trách nhiệm. Khi một con tàu treo cờ của một quốc gia nào đó, về mặt pháp lý, nó được xem là lãnh thổ của quốc gia đó ở trên biển. Vì vậy, luật pháp áp dụng cho tàu cũng phụ thuộc vào quốc gia treo cờ. Một số công ty chọn treo cờ ở những quốc gia có quy định nhẹ nhàng hơn về trách nhiệm pháp lý hoặc là kiểm tra kỹ thuật. Chính vì những lý do này mà nhiều quốc gia lại trở thành những cường quốc tàu biển chỉ là trên giấy tờ. Ví dụ Panama có đội tàu treo cờ lớn nhất thế giới, dù quốc gia này không phải là một cường quốc hàng hải truyền thống. Liberia và quần đảo Marshall cũng nằm trong nhóm những nước có số lượng tàu treo cờ rất lớn. Thế nên điều thú vị là khi nhìn vào dữ liệu vận tải biển, bạn sẽ thấy một nghịch lý. Một con tàu thuộc sở hữu của một công ty Hy Lạp được điều hành bởi một doanh nghiệp Singapore, treo cờ Panama, thủy thủ đoàn đến từ Philippines, Ấn Độ, Việt Nam, vân vân. Tất cả cùng hoạt động trên một con tàu giữa đại dương. Nói cách khác, vận tải biển là một ngành cực kỳ toàn cầu hóa. Một con tàu không còn gắn chặt với một quốc gia như trước đây. Nó giống như một doanh nghiệp di động ở trên biển, nơi mọi thứ, quốc tịch, chủ tàu, thủy thủ đoàn đều có thể đến từ nhiều nơi khác nhau trên thế giới. Thế nên chúng ta mới dùng từ là có liên quan ở đây. Trở lại với câu chuyện của eo biển Hormuz. Câu chuyện hàng nghìn con tàu mắc kẹt ở eo biển Hormuz cho thấy một thực tế rất rõ ràng về việc thế giới hiện nay. Kinh tế toàn cầu phụ thuộc vào một số tuyến vận tải chiến lược. Nếu những tuyến đường này gặp trục trặc, hiệu ứng sẽ lan rộng ra khắp hành tinh. Hormuz là một ví dụ điển hình. Nó giống như một nút cổ trai trong hệ thống năng lượng toàn cầu. Hay nó giống như là một cái nút ở cái phần bơm xăng ấy. Khi cái cổ trai này, khi cái nút bơm xăng này bị siết chặt
dòng chảy dầu mỏ sẽ chậm lại. Và khi dầu mỏ chậm lại, giá năng lượng bắt đầu tăng lên, xăng tăng, vận tải tăng, hàng hóa tăng. Cuối cùng người tiêu dùng ở khắp nơi trên thế giới sẽ cảm nhận được tác động, trong đó có người tiêu dùng ở Việt Nam của chúng ta. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cái nút like rất nhỏ thôi, sẵn ở phía dưới một vài giây các bạn có thể like video này và đăng ký kênh hoặc là thể hiện ý kiến của mình dưới phần comment. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.